Ba điểm bắn, tầm thấp tầm cao. Phải lấy chuyện tí nữa này. Đây. Nhìn đi. Nhìn để xem nào. Ở dưới vẫn nổ, vẫn thấy phụt sáng này, cháy ở dưới là trên vẫn bắn. Này với cam này. Này bắn rơi với cam luôn. Ba con kìa. Có con xanh xanh ở cao cả. Còn như của Huy Hòa mẹ mua mấy chục triệu bay. Chỉ chục triệu. Đi lối nào đi quay lại hay đi nào nữa? Bay mà không phải cam đâu. Thế rồi. Đây kìa, đỏ đẹp đấy nhỉ, xanh này, tím này, vàng này, đủ màu đấy. Đây đủ màu này. Nếu mà xanh có biển. Đấy. Nếu mà xanh có biển nữa. Đủ màu luôn. Chưa đủ màu, còn thiếu màu. Có xanh có biển, có đen. Ui giời, bài đẹp này. Đấy, đấy, đủ cao đấy. Đẹp nhỉ, các màn này kéo hết. Đấy, quả to đấy, nhìn nhé. Hết rồi. Chưa hết à? Trái tim các hình luôn. Các hình luôn này. Ngôi sao. Chắc là có quả chốt. Có quả chốt đấy, chắc phải có quả chốt. Mặt cười. Theo thứ tự hết rồi. Vừa lái cam kia quay mới đỉnh cao cả. Trên xanh tí trên. Trên bay cao hơn pháo hoa. Kìa kìa kìa. Kia bay cao luôn. Ôi bố kia bay cao hơn. Rồi để xem. Bố còn đang nghe được rồi đấy. Đây à, mồm to thế. Đi thôi. Ở dưới vẫn thấy sáng lên là vẫn bắn.
con để xem. Vẫn còn. Cái này chắc tầm này là tầm trung. Lửa ra xuống. Thế nào? Đi thôi mà. Đi đâu? Đi xem. Đây đang xem này nhìn nữa. Đi ra kia xem. Chịu. Đây người mới sẵn để bên xem. Kìa. Đấy. Đứng yên này con. Ui, quả to đấy. Ui. Hết rồi. À vẫn. Ui giời, sướng không? Đây là tầm chốt đây này. Chắc chốt rồi. Đã chuẩn bị chốt rồi. 15 phút chưa? Được rồi đấy, chịu lúc quay trước phải 6-7 phút rồi. Còn này 6 phút rồi, sắp hết rồi. Em cần nó. Hết. À vẫn còn. Về bài rau kể. Đấy. Này đốt bao nhiêu tiền của màn pháo hoa này đấy? Hôm nay bán mất mấy tỷ à? Nhiều tỷ. Ý, cao đấy. Đây là bắn nó nổ mấy tầng các loại. Tùm. Này nó càng có pháo, càng có khói càng ảo. Chắc thế. Vẫn còn. Ở dưới vẫn thấy nổ nhỏ ở dưới kia. 1-2 điểm. Bây giờ còn 2 điểm bắn à. 2 điểm bắn nữa. Ui giời. Đấy. Tổng kết rồi. Ý, tổng kết đấy. Ui giời, đúng chưa? Thanh Sơn, thị trấn Thanh Sơn.
Quá tuyệt vời. Quá tuyệt vời. Ôi. Đấy, đấy, đấy. Phải quả ghê không? Ghê không? Sáng nhỉ? Hết. Vẫn còn. Ui, tuyệt vời. Hết rồi. Hết rồi. Hết rồi, hết rồi. Hết. 16, 17.